to lắm các bạn, khổng lồ lắm. Nói chung là hiệu của bác đây là những dòng thang máy tải hàng là trọng lớn. Đây là tủ muli dẫn nâng cáp, đây là motor chính. Đây chính là motor vòng tua của nó đây. Đó, Mitsu thì nó vẫn là dòng sản phẩm chày khối và bền bỉ. Đây. Đây là cái bộ hệ đếm này, gọi là encoder, hệ đếm xung này. Cái bộ này nó sẽ đếm một tốc độ cho thang chạy sẽ được cài đặt qua hệ thống. Đây. Rất đơn giản đúng không bác? Một tủ động lực. chương trình chạy của nó chỉ có hai con